Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học Thành Nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em luôn theo dõi, ủng hộ cho kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 10 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học bài số 3 các phép toán trên tập hợp trong sách giáo khoa toán lớp 10 Chân trời sáng tạo. Ta đi vào bài học nha các em. Từ khóa hợp, giao, hiệu, phần bù. Như vậy học tập hợp mình phải nắm chắc cái phần đây. Mình nghe chữ hợp có nghĩa là hợp lại. Giao nhau là cái phần chung, giống như giao nhau giữa hai con đường là ngay ngã tư là phần chung. Hiệu rồi phần bù. Ta đi phần mở đầu này, có hai đường tròn chia một hình chữ nhật thành các miền như hình bên. Hãy đặt mỗi thẻ số sau đây vào miền thích hợp trên hình chữ nhật và giải thích cách làm. Như vậy đây là hình tròn bội của 3, đây là bội của 5. Bội của 3 là những số chia hết cho 3, bội của 5 là những số chia hết cho 5. Ta đi vào những số chia hết cho 5 trước. 65, những số có chữ số cuối là bằng 5 hoặc bằng 0 thì chia hết cho 5. 65 chia hết cho 5. 6 cộng 5 là 11, không chia hết cho 3, cho nên ta ghi 65 ngồi này. 75 chia hết cho 5. 7 với 5 12 chia hết cho 3, như vậy vừa chia hết cho 5 vừa chia hết cho 3, ta ghi trong này. 90 là số chia hết cho 5, 90 cũng đồng thời chia hết cho 3, như vậy 90 đây. 100 chia hết cho 5 nhưng 100 không chia hết cho 3. 100. 120 chia hết cho 5 và 12 chia hết cho 3, như vậy 120 chia hết cho 5 và 3. Như vậy 1 2 3 4 5. Còn lại các số là 78 15, như vậy chia hết cho 3. 82 là 82 là 10, không chia hết cho 3 và cũng không chia hết cho 5. 94 là 13, như vậy số này cũng không chia hết. 231, 2 cộng 3 là 5 với 1 là 6, như vậy chia hết cho 3. 2 3 1. Như vậy bội của 3 là 75, 90, 120, 78 và 231. Bội của 5 là 65, 175, 90, 120. Vừa bội của 3 vừa bội của 5 là 75, 90 và 120. Ta đi qua phần 1, hợp và giao của tập hợp. Bảng sau đây cho biết kết quả vòng phỏng vấn tuyển dụng của một công ty. Dấu cộng là đạt, dấu trừ là không đạt. Mã số ứng viên: A1 chuyên môn đạt, ngoại ngữ đạt. A2 đạt, không đạt. A3 không đạt, đạt. Như vậy ta có cái bảng này các em. Bây giờ họ hỏi nè, người ta hỏi là xác định tập hợp A gồm các ứng viên đạt yêu cầu về chuyên môn, tập hợp B gồm các ứng viên đạt yêu cầu về ngoại ngữ. Như vậy tập hợp A đạt yêu cầu về chuyên môn là cái nào? Đạt yêu cầu về chuyên môn nè. Tập hợp A nè là A1, A2, A5, A6, A7, A8, A10. A1, A2, A5,
A6, A7, A8, A10. Tập hợp B là các ứng viên đạt về ngoại ngữ. B sẽ bằng ngoại ngữ là A1, A3, A5, A6, A8, A10. Tập hợp C gồm các ứng viên đạt yêu cầu cả về chuyên môn và về ngoại ngữ. Như vậy cả về chuyên môn và ngoại ngữ nè là A1, A5, A6, A8, A10. Như vậy C của mình sẽ bằng A1, A5, A6, A8, A10. Rồi tập hợp D. Câu C là xác định tập hợp D gồm các ứng viên đạt ít nhất một trong hai yêu cầu về chuyên môn và ngoại ngữ. Như vậy tập D sẽ là cái gì đây? A1, A2, A3. A1 nè, A2 nè, A3, A5, A6, A7, A8, A10. Rồi. Phần trọng tâm cho hai tập hợp A và B. Tập hợp các phần tử thuộc A hoặc thuộc B gọi là tập hợp, gọi là hợp của hai tập hợp A và B. Đây, hợp của hai và A, B đây các em. Hợp của A và B là bằng x, sao cho x thuộc A hoặc x thuộc B. Tập hợp các phần tử thuộc cả hai tập hợp A và B gọi là giao của hai tập hợp A và B. Như vậy cái phần chung này nghe nè là A giao B. Hợp là ta lấy hết luôn nha. Còn giao là lấy phần chung. A giao B là bằng x, x thuộc A và x thuộc B. Rồi phần chung này thôi. Ví dụ 1. Xác định A hợp B và A giao B trong mỗi trường hợp sau. A hợp B thì mình sẽ lấy hết luôn nè. 1 có 1 này, 2 này, 3 này, 5, 7, 15. Như vậy 1, 2, 3, 5, 7, 15. Còn A giao B là mình lấy phần chung. Trong này 2 không có, 1 không có, 3 có số 3, có số 5. Như vậy giao là bằng A, 3 và 5. Đây, 3 bên này có 3, bên này có 3. 5 bên này có 5, bên này có 5. Câu B. A bằng x thuộc R, x nhân x cộng 2 bằng 0. B bằng x thuộc R, x bình phương cộng 2 bằng 0. Như vậy ta thấy phương trình này là có nghiệm x bằng 0 và x bằng trừ 2. Còn phương trình này là lớn, x bình phương cộng 2 là lớn hơn 0 nên vô nghiệm. Đây người ta có giải nè. Phương trình x nhân x cộng 2 có hai nghiệm là 0 và trừ 2 nên A là bằng trừ 20. Phương trình x bình phương cộng 2 bằng 0 vô nghiệm nên B bằng rỗng. Như vậy A hợp B sẽ bằng A hợp với rỗng là bằng 9A là bằng trừ 20. Còn A giao B là bằng A giao với rỗng tức là bằng rỗng. Câu C. A là tập hợp các hình bình hành, B là tập hợp các hình thoi. Vì mỗi hình thoi cũng là hình bình hành nên B con A. Từ đó B hợp A hợp với B là bằng A. Và A giao với B là bằng B. B con A này. Đây là A. Đây là B. Thì A mà hợp với B thì cũng chính là cái A này thôi. Còn A giao với B là cái phần chung là chính là cái phần B này. Rồi nó qua phần ví dụ 2. Lớp 10D có 22 bạn chơi bóng đá.
25 bạn chơi bóng cầu lông và 15 bạn chơi cả hai môn thể thao này. Hỏi lớp 10D có bao nhiêu bạn học sinh chơi ít nhất một trong hai môn thể thao bóng đá và cầu lông? Thì ký hiệu AB lần lượt là tập hợp các học sinh của lớp 10D chơi bóng đá và chơi cầu lông. Như vậy cái phần chơi bóng đá là cái phần tròn này, ô tròn này, và chơi cầu lông là cái phần này. Và cái phần đây là học sinh vừa chơi bóng đá và vừa chơi cầu lông. Cái chỗ này là 15 này. Đây là 15 nè. 22 bạn chơi bóng đá thì chỗ này mình phải trừ 15 ra, 15 là còn đây là 7. 25 mà đây 15 rồi thì này ngồi đây còn 10 nè. Đó. Như vậy chơi bóng đá là 22 nè. Chơi cầu lông là 25. Ký hiệu AB lần lượt là tập hợp các học sinh của lớp 10D chơi bóng đá, chơi cầu lông. Theo giả thiết NA sẽ bằng 22, NB bằng 25 và NA giao B là bằng 15. Nhận thấy rằng nếu tổng NA cộng NB thì ta được số học sinh lớp 10D chơi bóng đá hoặc chơi cầu lông, nhưng số bạn chơi cả hai môn được tính 2 lần. Do đó số bạn chơi ít nhất trong một trong hai môn là, thì mình lấy NA cộng NB trừ cho phần giao đi là bằng 32. Vậy lớp 10D có 32 bạn chơi học sinh ít nhất một trong hai môn thể thao bóng đá và cầu lông. Như vậy mình đếm đây cũng ra 32 nè các em. 7 với 10 là 17 nè. 17 với cả 15 nữa là 32. Đó. Nhận xét. Nếu A và B là hai tập hợp hữu hạn thì N số phần tử của A hợp với B sẽ bằng số phần tử A cộng số phần tử B trừ đi số phần tử A giao B. Đặc biệt nếu A và B không có phần tử chung, tức A giao B bằng rỗng, thì NA hợp B sẽ bằng NA cộng NB. Thực hành 1. Thực hành 1. Xác định các tập hợp A hợp B và A giao B biết A là bằng A, B, C, D, E, B là bằng A, E, I, U. Như vậy A hợp B là bằng A hợp B là mình lấy hết luôn. A nè, là có A nè. Đến B nè. Đến C nè. Đến D nè. Đến E nè. Rồi A bên này mình lấy rồi. E mình lấy rồi. Như vậy còn Y và U. Đó. Rồi A giao B là phần chung. Phần chung là phần nào? Phần chung là đây A có A nè. B bên này không có, C không, D không, E có, Y không, U không. Như vậy là bằng A và E. Đó. Câu B. A là bằng x thuộc số thực R. Sao cho x bình phương cộng 2x trừ 3 bằng 0? B là bằng x thuộc R. Sao cho trị tuyệt đối x bằng 1? Như vậy ta có A sẽ bằng cái gì đây? Đây là A cộng B cộng C bằng 0, cho nên phương trình này có nghiệm bằng 1 và bằng C là bằng trừ 3. Như vậy trừ 3 là 1. B có nghiệm là trị tuyệt đối x bằng 1, tức là x bằng cộng trừ 1. Trừ 1 và 1. Như vậy A hợp với B. A hợp B thì mình lấy hết luôn em. A hợp B. Lấy hết luôn là trừ 3 nè. Đến trừ 1 nè. Đến 1. Tại số 1 này có 2 số 1, mình lấy một số 1 thôi. A giao B. Lấy phần chung thôi. A giao B là đây chỉ có số 1 thôi. Như vậy đây là số 1. Rồi, ta qua phần thực hành 2. Cho A là bằng nghiệm là xy. Xy thuộc số thực R. Sao cho 3x trừ y bằng 9? Câu B là bằng xy. Xy thuộc R. Sao x trừ y bằng 1? Hãy xác định A giao B. Thì A giao B là vừa thuộc A và vừa thuộc B. Thuộc A và thuộc B có nghĩa là nó sẽ là nghiệm của cái phương trình này. 3x trừ y bằng 9 và x trừ y sẽ bằng 1. Ta lấy trên ta trừ dưới thì sẽ ra là 2x sẽ bằng 8. 2x bằng 8 tức là x bằng 4. 2x bằng 8 và chỗ này là
x trừ y bằng 1 tương đương x bằng 4. 8 chia 2 bằng 4. 4 bỏ cho đây thì sẽ là 4 trừ 1 là bằng 3. Đây là 4 trừ 3 bằng 1 nè, như vậy y sẽ bằng 3. Vậy a dấu b sẽ bằng là 4 3. Đó. Ta qua phần vận dụng các em. Hai vòng chung kết của một trò chơi trên truyền hình. Tại vòng chung kết của một trò chơi trên truyền hình có 100 khán giả tại trường quay có quyền bình chọn cho hai thí sinh A và B. Biết rằng có 85 khán giả bình chọn cho thí sinh A, 72 khán giả bình chọn cho thí sinh B và 60 khán giả bình chọn cho cả hai thí sinh này. Có bao nhiêu khán giả đã tham gia bình chọn? Có bao nhiêu khán giả không tham gia bình chọn? Như vậy ta có cái công thức. Số khán giả đã tham gia bình chọn là khán giả tham gia bình chọn là NA nè hợp B sẽ bằng NA cộng NB trừ đi NA giao B. NA là bằng 100 đúng không các em? Không, đây là số khán giả tại trường quay, như vậy biết rằng 85 nè, NA là 85, NB là 72, NC là NA giao B là 60. Đó, như vậy 72 trừ 60 là còn là 12, 12 cộng vô đây là thành ra 97. Bằng 97. Nhưng mà đâu trong đây là có 100 khán giả. Như vậy có bao nhiêu khán giả không tham gia bình chọn? Thì mình nói số khán giả không bình chọn là số khán giả không tham gia bình chọn là 100 trừ đi 97 là bằng 3. Như vậy bài học này nó khá là dài đấy các em, cho nên mình sẽ chia làm 2 clip cho nó khỏe các em. Phần hôm sau mình sẽ học hiệu của hai tập hợp, phần bù của tập con. Và clip của chúng ta đến đây là hết. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn và các em học sinh.